Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình Thời sự tối của báo và phát thanh truyền hình Đà Nẵng. Chương trình tối nay, thứ Bảy ngày 18 tháng 10 sẽ có một số nội dung đáng chú ý sau đây. Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã Thăng Bình vừa phát động ủng hộ đồng bào miền Bắc và Bắc Trung Bộ bị thiệt hại nặng do bão số 10. Lãnh đạo xã kêu gọi cán bộ, công chức, lực lượng vũ trang, nhân dân, doanh nghiệp và nhà hảo tâm phát huy tinh thần tương thân tương ái, hỗ trợ đồng bào khắc phục hậu quả thiên tai. Cán bộ, công chức, viên chức được khuyến khích ủng hộ ít nhất một ngày lương. Sau phát động, xã đã quyên góp được hơn 68 triệu đồng. Trước đó, xã cũng vận động được hơn 249 triệu đồng ủng hộ nhân dân Cuba. Ủy ban Mặt trận Tổ quốc xã tiếp tục tiếp nhận ủng hộ đến ngày 7 tháng 11 năm 2025. Toàn bộ tiền hàng hóa sẽ được chuyển về Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố để gửi tới các địa phương bị ảnh hưởng. Trước đó, các trường học trên địa bàn cũng đã tích cực tham gia ủng hộ.